Hello mọi người đã đến với kênh Anh Minh Audio của mình nhé. Cuối tập trước, sau khi vừa lên lôi đài, thì U Thiên Tuyết đã không tốn nhiều thời gian để đánh bại tên võ giả đầu tiên của Đại Kim Vương Triều. Mà tên võ giả này bị U Thiên Tuyết đánh bại thì liền quay người giả vờ thua. Rồi hắn nhân lúc U Thiên Tuyết không đề phòng, thì liền nhân cơ hội đó đánh lén. Nhưng mà lần đánh lén này của hắn lại không đả thương được U Thiên Tuyết, ngược lại còn bị nàng phản kích trở lại. Mà vào thời khắc tên võ giả này sắp bị U Thiên Tuyết hạ sát, thì một tên võ giả khác của Đại Kim Vương Triều liền lao lên tấn công U Thiên Tuyết. Vì bị đánh bất ngờ nên U Thiên Tuyết đã bị thương, mà nhân cơ hội đó, tên võ giả kia liền muốn hạ sát thủ với nàng. Thế là một bóng ảnh màu đen hình dáng độc xà được hắn thi triển ra, rồi ngay sau đó liền hướng U Thiên Tuyết công kích tới. Mà lúc này, do bị thương, nên U Thiên Tuyết nhận định bản thân không thể ngăn cản được một đòn này. Nhưng may mắn vào thời khắc mấu chốt, thì Tần Trần đã xuất thủ đánh tan con độc xà kia, sau đó liền ôm lấy U Thiên Tuyết. Rồi sau đó, ánh mắt Tần Trần băng lãnh nhìn tên võ giả có ngoại hình giống thư sinh kia nói: Đại Kim Vương Triều các ngươi định lấy nhiều đánh ít sao? Tần Trần hỏi vậy, tên võ giả kia vẫn chưa lên tiếng trả lời, vì hiện tại hắn còn đang kinh hoảng trước tốc độ một kiếm kia của Tần Trần. Mãi một lúc sau, thì hắn mới lên tiếng nói: Lấy nhiều đánh ít sao? Thật là buồn cười. Cô gái này trước đó đã giành thắng lợi, thế mà lại đối với người của Đại Kim Vương Triều ta hạ sát thủ. Nghe tên võ giả kia vu khống người khác trắng trợn như thế, thì Tần Trần cũng không muốn nói lời thừa thãi với hắn nữa, mà liền hướng chấp sự của Thiên Cơ Các hỏi. Võ giả của Đại Kim Vương Triều tùy ý lên đài, phá hoại quy tắc thi đấu, mà các hạ thân là trọng tài của cuộc tỷ thí này, thì với hành động như vậy nên xử lý như thế nào? Thấy Tần Trần tự nhiên đổ hết trách nhiệm lên người mình như vậy, làm cho tên chấp sự này cũng có chút hoang mang, nhất thời cũng chưa biết phải xử lý thế nào. Nếu như là võ giả bình thường thì hắn liền hủy bỏ tư cách dự thi ngay, nhưng mà tên võ giả này lại là người của Đại Càn Vương Triều, được cài cắm vào Đại Kim Vương Triều để dự thi, do đó hắn cũng không có gan dám tước đoạt quyền thi đấu của tên này. Thế là sau một hồi suy nghĩ, thì tên chấp sự này liền lên tiếng nói: Căn cứ vào quy tắc tranh tài, bất luận kẻ nào xông vào lôi đài phá hoại thi đấu, thì đều bị tước đoạt tư cách dự thi, nhưng nể tình ngươi lần đầu vi phạm, cũng chưa gây nên hậu quả gì nghiêm trọng, nên ta sẽ bỏ qua lần này. Nếu như còn lần sau thì sẽ trực tiếp tước đoạt tư cách dự thi của ngươi. Nghe thấy tên chấp sự này nói như thế, Tần Trần cười lạnh nói: Giỏi cho một cái được gọi là công bình công chính. Theo ta thấy thì Thiên Cơ Các cùng với Đại Kim Vương Triều căn bản là cá mè một lứa. Mà nghe Tần Trần nói vậy, tên chấp sự của Thiên Cơ Các khí sắc đột nhiên trầm xuống, rồi ánh mắt băng lãnh của hắn liền hướng Tần Trần lạnh lùng nói: Võ giả của Đại Kim Vương Triều mặc dù phá hoại quy củ thi đấu xông lên đài, nhưng cũng chỉ vì cứu người mà thôi. Với lại võ giả của Đại Uy Vương Triều cũng không bị thương tích gì, thế ngươi còn muốn ta xử lý như thế nào? Nghe tên chấp sự này nói thế, Tần Trần cũng liền nói lại ngay: Nếu chỉ vì cứu người, thì tại sao hắn vừa lên đã hướng bằng hữu của ta động thủ, thậm chí còn có ý định hạ sát thủ nữa? May mà bằng hữu của ta không xảy ra chuyện gì, nếu mà có sự tình gì xảy ra, chẳng lẽ ngươi vẫn xử lý như vậy sao? Dưới câu hỏi này của Tần Trần, tên chấp sự này chưa biết phải trả lời thế nào, thì lúc này tên võ giả kia liền lên tiếng nói: Lôi đài tỷ thí vốn là nguy hiểm, đừng nói là bị thương, cho dù có chết thì cũng không ai nói gì. Nghe tên võ giả thư sinh kỳ nói thế, Tần Trần liền hướng chấp sự Thiên Cơ Các hỏi: Ý ngươi cũng là như này phải không? Bị Tần Trần ép đến mức này, thì vị chấp sự của Thiên Cơ Các này đành nhắm mắt nói: Đúng là như hắn nói, nếu đã là lôi đài tỷ thí, thì sinh tử là do trời định, nếu không thì lôi đài thi đấu này cũng không còn ý nghĩa gì nữa. Còn đối với tên võ giả của Đại Kim Vương Triều kia, quả thật là có vi phạm quy củ, nếu vậy thì hiện tại ta sẽ thủ tiêu tư cách tham dự của hắn, như thế ngươi đã hài lòng chưa? Nghe xong tên chấp sự của Thiên Cơ Các nói, biểu tình của Tần Trần liền hòa hoãn hơn rất nhiều, rồi hắn chắp tay hướng vị chấp sự này nói: Đối với xử lý của Thiên Cơ Các ta rất hài lòng, nhưng mà thủ tiêu tư cách tỷ thí của người này thì cũng không cần, dù sao bằng hữu của ta cũng không có bị thương, với lại ta cũng không muốn bị người ta nói là thắng không anh hùng. Mà nghe Tần Trần nói vậy, thì tên chấp sự của Thiên Cơ Các liền thở vào một hơi, rồi vội vàng nói: Nếu ngươi đã không có ý kiến gì, vậy thì tiếp tục tỷ thí đi. Tên chấp sự này vừa nói xong, thì Tần Trần liền quay sang bảo U Thiên Tuyết đi xuống. Mà thấy hành động này của Tần Trần, tên chấp sự liền nhắc lại quy tắc một lần nữa cho Tần Trần nghe, sợ là sau này hắn lại đưa ra yêu sách gì thì toi. Nghe tên chấp sự lại nhải một hồi, Tần Trần liền gật đầu nói: Cái này ta biết. Rồi sau đó hắn quay sang U Thiên Tuyết thản nhiên nói: Ngươi đi xuống trước đi, còn lại cứ giao cho ta. Thấy Tần Trần nói vậy,
U Thiên Tuyết cũng hiểu được hắn đang nghĩ gì, vì thế nàng ôn nhu nói một câu, vậy ngươi cẩn thận, rồi sau đó liền đi xuống khỏi lôi đài. U Thiên Tuyết vừa đi xuống, Tần Trần liền xoay người băng lãnh nhìn tên võ giả kia, mà lúc này trên người Tần Trần sát khí bắt đầu tỏa ra. Rồi ngay sau đó, thân hình Tần Trần như thiểm điện, trong nháy mắt đã đến trước người tên võ giả kia. Theo đó, kiếm sắc rỉ liền xuất hiện trong tay Tần Trần, rồi một kiếm vung lên, hướng thẳng mi tâm tên võ giả kia đâm tới. Rồi trường kiếm của Tần Trần cũng đâm vào mi tâm của tên võ giả kia, kinh khủng kiếm ý trong nháy mắt đã đánh nát óc hắn. Còn về phía tên võ giả kia, khi bị một kiếm của Tần Trần đâm vào mi tâm, thì trong con người của hắn còn hiện rõ vẻ sợ hãi cùng kinh hoảng tột độ. Sau đó, Tần Trần liền rút kiếm ra, theo đó thì thi thể của tên võ giả này liền ngã nhào trên mặt đất, máu tươi chảy ra lên láng nhuộm đỏ cả lôi đài. Còn về Tần Trần, sau khi xử lý xong tên võ giả này, thì hắn bình tĩnh lau hết vết máu trên kiếm, rồi lạnh lùng nói, một cái phế vật như thế cũng dám lên đây tỉ thí, thật là mất mặt xấu hổ. Khi thấy Tần Trần trực tiếp giết chết võ giả của Đại Kim Vương Triều, chấp sự của Thiên Cơ các khí sắc liền trở nên kinh sợ, đứng đó ngây ngốc nhìn Tần Trần không biết nói như thế nào. Mà Tần Trần khi thấy bộ dáng này của hắn thì lên tiếng nói, mới vừa rồi không phải ngươi nói, lời đài tỷ thí sinh tử do trời sao, coi như là bị giết cũng chỉ là tài nghệ không bằng người mà thôi, người vừa mới nói cách đây không bao lâu, không phải là đã quên rồi chứ. Nghe Tần Trần nói thế, tên chấp sự của Thiên Cơ các này còn chưa kịp lên tiếng, thì một tên võ giả khác của Đại Kim Vương Triều đã nhảy lên lôi đài rồi. Vừa lên đến lôi đài, ánh mắt tràn đầy sát ý của hắn liền hướng Tần Trần nói, người giết chết võ giả của Đại Kim Vương Triều ta, thì đừng nghĩ có thể sống sót mà đi xuống. Dứt lời, đôi kim sắc lợi chảo trong tay hắn liền hóa thành hai đàn kim sắc hồng quang hướng Tần Trần đánh tới. Về phía Tần Trần, ngay khi kim sắc trảo ảnh này sắp đánh trúng, thì thân hình hắn trong nháy mắt đã biến mất tại chỗ. Sau một khắc thì Tần Trần đã xuất hiện bên ngoài phạm vi công kích của trảo ảnh rồi. Mà thấy Tần Trần có thể tránh thoát được kim sắc lợi chảo của mình, cũng làm cho tên võ giả của Đại Kim Vương Triều thấy vô cùng kinh hãi, bởi vì tốc độ của Tần Trần quá nhanh, hắn căn bản còn không thấy rõ nữa. Mặc dù kinh hãi là thế, nhưng rất nhanh sau đó, tên võ giả này lại điều khiển kim chảo lần thứ hai đánh tới Tần Trần. Mà đối mặt với công kích lần này, Tần Trần liền lấy ra kiếm sắc rỉ, rồi sau đó hắn chém ra một kiếm, theo đó là một đạo kiếm ảnh hướng thẳng phía kim chảo chém tới. Ngay sau đó, kim chảo của tên võ giả kia liền bị chém vỡ, theo đó thân hình Tần Trần như điện lao nhanh về phía đối phương. Về phía tên võ giả kia, khi hắn thấy Tần Trần chỉ qua loa công kích mà có thể phá được sát chiêu của mình, thì lúc này trong lòng đã triệt để kinh sợ. Nên khi thấy Tần Trần lao đến công kích, hắn liền lựa chọn phòng thủ ngay. Thế là kim sắc lợi trảo trong tay hắn liền hóa thành kim sắc viên cầu đem bản thân hắn bao bọc ở bên trong. Nhưng mà dưới công kích của Tần Trần, thì kim sắc viên cầu của tên võ giả kia chẳng khác nào bong bóng xà phòng. Thế là trong nháy mắt đã bị Tần Trần đánh cho vỡ tan, rồi ngay sau đó là một tiếng kêu gào đau đớn vang lên. Hiện tại, biết dưới công kích của Tần Trần, phòng ngự của mình không là gì cả, vì thế mà tên võ giả này cũng không muốn tiếp tục giao thủ cùng Tần Trần nữa, mà hắn liền quay người chạy khỏi lôi đài. Nhưng mà Tần Trần làm sao cho tên võ giả kia cơ hội đó được, thế là ngay lập tức kiếm sắc rỉ trong tay Tần Trần vung lên, chém ra một đạo kiếm khí đánh tới tên võ giả kia. Ngay sau đó, chỉ thấy một đạo vô hình kiếm khí cắt qua yết hầu đối phương, rồi sau đó một khắc, từ vị trí mà kiếm khí vừa cắt qua, thì tiên huyết như suối theo đó phun ra. Còn tên võ giả kia thì theo bản năng hai tay ôm chặt lấy cổ, trong hai mắt hắn vẫn còn hiện rõ nét hoảng sợ, nhưng mà còn chưa kịp để lại di trúc gì thì đã ngã lăn quay ra đất chết rồi. Xử lý xong tên này, Tần Trần thu hồi lại trường kiếm, rồi nhìn về hai tên võ giả còn lại của Đại Kim Vương Triều nói, kế tiếp là ai? Nghe được lời này của Tần Trần, một tên võ giả trong số đó tức giận gào lên, đang định nhảy lên lôi đài quyết đấu với Tần Trần một trận, thì lại bị tên võ giả còn lại ngăn cản nói, ngươi không phải là đối thủ của hắn, để cho ta lên đi. Đến đây mình xin kết thúc nội dung của tập này nhé. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong những tập tiếp theo.